Rồi, Việt Nhật xin chào cô chú anh chị nhé. Hiện tại thì em đang test cái con máy cắt 420 của BODA. Con này nó sẽ có công suất là 5.300W và cái độ cắt sâu của nó thì nó được khoảng là 16 đến 17 cm các bác nhé. Con này thì nó sẽ phù hợp để cho mọi người cắt sàn bê tông, cắt tường cũng được, nhưng mà thường thì tường ở ngoài Bắc thì nó khá là dày. Đấy, nếu mà chúng ta cắt thì phải cắt 2 lần, được chưa? Thì con này nó sẽ phù hợp để cắt sàn, sườn sàn thì nó rơi vào 13, 14 phân, 17 phân thì chúng ta dường như cắt là nó đã cắt đứt rồi. Đây thì em chỉ là test qua thôi, chút nữa thì thợ của bên em sẽ cắt test trực tiếp cho các bác xem nhé. Ok anh em nhé, hiện tại thì em đang có mặt tại Ocean Park nhé. Rồi bây giờ thì thợ và là bác Trường đây, bác sẽ test cái con máy cắt bê tông 420 của BODA. Con này thì sử dụng cái motor từ không chổi than. Thực tế một điều là một trong những con máy 400 của, ví dụ chúng ta hay sử dụng con BO2 425 thì nó khá là nặng, cái dòng đấy là nó dòng dùng chổi than. Đấy, sản phẩm 420 của BODA này thì nó là cái motor không chổi than các bác nhé. Và nó sử dụng cái lưỡi tối đa của con này thì nó cũng sẽ là 420, được chưa? Đây, em đang sử dụng cái lưỡi của cao quang này và chúng ta sẽ test và cắt sàn. Đây anh Trường anh cắt giúp em, anh Trường. Đây là thợ, chính thức là thợ sẽ cắt trực tiếp để cho các bác xem nhé. Ok nhé. Dạ.